chú. Dạ. Chú đã dậy rồi đấy ạ? Rồi, thế anh em chuẩn bị dậy để đi gặt lúa đi thôi. Dạ. Matthew ơi. Sáng rồi, dậy thôi, đi làm thôi. Đi. Sớm quá. Mr. Nguyễn Văn Phong is a farmer from Đào Thục Village. Today he will help Matthew and I understand the work of Vietnamese farmers during the harvesting season. But first, we have to change our clothes so that we can really look like the locals. Matthew ơi, thế Matthew hôm nay lần đầu tiên Matthew và Trung là lần đầu tiên làm gặt lúa và cũng lần đầu tiên là một người nông dân thực sự. Thế thì Matthew nghĩ là đã sẵn sàng cho công việc này chưa? Anh rất sẵn sàng rồi. Rất sẵn sàng rồi. Rất sẵn sàng anh. Rất vui để cắt lúa. Rất thích cắt lúa à? Thì anh muốn biết cuộc sống của người đàn ông là như thế nào. Just look at the lively scene around here with all these people working. I mean, I think they have all been here since very early in the morning. So I think it's time for Matthew and I to also start working. Welcome to Vietnam Discovery, a Farmer's Day. Conical hats, shoulder poles, and sickles are indispensable tools for Vietnamese farmers during the rice harvesting season. Cắt như thế nào chú? Đây vào đây. Vào đây chú bảo. Niềm về nó phải cong cái này thì nó có cái chân chấu này thì kéo này thì nó mới cắt được. Vâng. Đây. Ví dụ cái niềm nượng cái niềm trước. Xong đó là thế này là cắt nhẹ thôi. Mr. Phong very nice and very patient. Even if we're doing wrong, he explained very detailed. Rồi thế. Mr. Phong told me that the ears of rice are cut at about 40 to 50 centimeters above the ground. Then the ears of rice will be placed right on the stubble until the entire rice paddy is cut. Tôi đi cắt lúa ở bán nhất chành một ngày à? Người ta khiến là 200.000 một xào ấy. Một xào là bao nhiêu hả chú? Một xào là 360 mét vuông. Em ơi, anh không cần này nữa. Matthew and I decide to remove the hat to speed up our work. We have been quite lucky because the sun is not too bright today. Thế một ngày mà chú làm ấy thì cắt được mấy xào hả chú? Một ngày cắt được độ xào rưỡi. Xào rưỡi ạ? Nếu mà cả tuốt thì chỉ có một ngày một xào thôi. Vâng. Matthew ơi, thế Matthew thấy làm được không? Làm được, mà được. Anh cũng biết nếu anh có thể cắt 260 mét vuông lúa trong một ngày. Trong một ngày. Thế thì một tuần, anh cần một tuần. Một tuần à? Thế hay là hôm nay thử Matthew bảo em với cả anh nhá, hôm nay mình cắt hết cái chỗ này đi. Cắt được không? Ok được. Được không? Ok được. Được nhá, thế mình làm giúp chú cái chỗ này nhá. Phải giúp chú. Matthew and I are going to try for a challenge. We're going to harvest all this rice in 10 minutes. Let's see if we can do it. Cắt cái kia xong người ta phạt tiền đấy. Cắt mà bỏ sót là phạt tiền hả chú? Phạt tiền. Nhặt gọn vào. Được một bông lúa là vất vả lắm. Neither of us had done that before, so it was very hard at first. We started getting used to it by the time we got done. But then when we started to use the shoulder pole to go and carry the rice, it was just very difficult.
Chú ơi, cái đó là nấu cơm hay là nấu xôi? Lúa này là lúa tẻ. Lúa này chỉ để nấu cơm ăn hàng ngày thôi. Thế còn cái lúa nếp mới là để nấu xôi kìa. Lúa nếp là nấu nếp à? Ruộng ngay cạnh đây. Thôi. Hạt nó to. Hạt lúa nếp nó to mà nó tròn này, mà nó chín vàng hơn. Đấy, lúa tẻ nó trắng hơn. Both Trung and I cannot really tell the difference between the two types of rice. We even tried to taste it, but it's not help. Both grains smells good, and I guess we have to eat the cooked rice to tell which one is more glutinous. Không thấy có vị gì. Cái này đã chín chưa? Now that we are done using the sickles, we continue to learn about another farmer's tool. So this, Matthew, this is called a shoulder pole, and this is actually a very, very popular tool in the rural areas of Vietnam. This is how you use it. You put these two, let's see, put these two on the two ends. Yeah. Like this. Yeah, thank you. Like this. And you lift. And then you go under it and you lift it up. And then people would put like things in here to carry, right? Okay. So they would carry things around using this shoulder pole. So I understand now. See. I've seen in Hanoi people taking also having this yeah, and then selling fruit and stuff like that. exactly. They sell food and fruits and all kind of snacks Yeah. on here. But do you know why people often use this tool in the rural areas here? Is actually because you see that cliff? Yes. You can't use a cart or a No bike way. to go down or Yeah. up that cliff. No way. So you have to actually manually carry it, and this helps because it's very mobile. Like you can carry it anywhere. And you know what people carry with this? Can you guess? The rice. Yeah. Rice plant. Exactly, they're going to carry the rice. So if we want to be a farmer, we gotta try it out. Okay, let's try it. You ready? All right. All right, let's go. Ôm lúa đặt vào đây. Ôm đâu sạch đấy vào. Sạch đấy. Đấy, rồi. Rồi. Đó là bao nhiêu kilo? Gánh này đâu khoảng nó 4-50 cân. 50 kg. 50 à? 50 kg một gánh này ạ? Không đi được chết. That's a lot of weight. Thôi được rồi đấy. Ok. Thôi đổi rồi thì chết. To bring the rice on the top, this is very hard. Hurt the shoulder, and I cannot realize people doing this 10 times a day. Very hard, very difficult. While Matthew and I struggle with the task, other people on the field are very agile despite carrying a very heavy load of rice ears on their shoulders. Learning from earlier lessons, we decide to carry the rice by hands. It's slow, but at least it's steady. Time for me to indulge myself a little bit in the beautiful scenery. Just a deep breath of the clean air and a look at the diligent people, and I feel energized for the next job. In the past, Vietnamese farmers had to leave the ears of rice to dry for a couple of days before threshing them by hands. At present though, harvest time is less time consuming thanks to threshing machines. It's a bumper crop this season, so all farmers and machines have to work at full capacity. Chú mệt chưa? Mệt. Có mệt không? Chưa. Chưa mệt à? Em không bao giờ mệt.
And it's now time to bring the grains back home. We will use a cart to carry the rice packages. We now understand why people start work so early in the morning. You will not want to do heavy work under a blazing sun like this for too long. Rồi Trần Xe này có bao nhiêu cân? Cái này chỗ này vào đâu tại dưới thóc. Chu bán hết à? Bán hết. Thế Chu không ăn cơm à? Có chỗ khác. No machines, they have nothing, just hands. And they can do a lot of work, so yeah, they deserve a lot of respect. I respect them a lot. Tôi cảm nhận là bạn là con người rất là hòa đồng và con người là rất là tốt và bạn cũng rất là thân thiện với cuộc sống của người nông dân. Vòng tay trái. People make use of the sun to dry grains on their yards right after threshing. They have to make sure that the grains receive adequate heat for drying before removing the husks. Như này bắt đầu mới quạt được, thóc mới khô được. Mà buổi nắng buổi chiều là phải ra đi. Làm nông nghiệp vất vả lắm, phơi 3-4 cái nắng thì mới được một mẻ thóc này. Thế ạ. In the afternoon, Phong takes us to pick boy leaves, which is found in every backyard in northern Vietnam. I volunteer to climb the tree to pick the leaves because it seems like fun. The leaves are used to make tea. We bring a bottle of it with us to the paddy field. In the countryside, people share everything with each other, from drinks to tobacco. The alluvial soil along Galo River has long been famous for its fertility. Apart from rice, Dao Thuc villagers also grow farm produces such as potatoes, beans, and peanuts. The spring-summer rice crop also coincides with the peanut harvest time. Pulling up peanuts is our afternoon job. Matthew, ở bên Pháp có hay ăn lạc không? Không có. Không có. Rồi. Không có lạc. Tìm được nhưng mà không có trồng được. Vâng. Không trồng được. Vâng. Thôi được rồi. We take a race ride on the paddy field. You might be wondering why we don't choose a cooler place to sit, but the air just feels great here. I could sense the cool breeze coming from the river. We've got some snack with us, such as boiled corn cobs. My conversations with the local help me understand a lot more about their life. Đội nón vào cho nó đỡ nắng đầu. Tại sao? Vì là phụ nữ người ta đội nón này nó rộng vành này, nó mát này. Đấy, che khăn kín mặt vào cho nó đỡ đen. Nó mát. Đấy. Cô không nóng à? Có cái khăn này bịt đây đỡ mồ hôi nó chảy xuống mắt này. Đấy, khăn này nó sấm hết mồ hôi vào thế là nó mát. Nhưng mà ở Pháp phụ nữ rất thích da đen. Rất vui, thì da đen rất là vui, da trắng rất là buồn. What I think about the people here is they are very always happy and smiling, even if they have a tough work to do, and neighbors are helping each other, everybody knowing each other, helping each other. This is what I like most. From a place where people seed, harvest, cut, pull, and sweat to make things grow, the field is also revitalized thanks to the songs of the working people. The field is the soul of the people, nurturing their spirit.
Matthew ơi, ra ăn lạc đi. Luộc xong rồi. Well, this morning out in the field, we had a chance to really enjoy and experience the hospitality and the friendliness of people around this rural area of Vietnam. And you know, we have come to really enjoy and like it. Matthew actually is now wanting to stay, I don't know, maybe a week longer. Yeah. But you know, after a long day of hard work out in the field, farmers in this area, or actually in any rural area of Vietnam, often they very like the community, a close-knit community, and so they always come together at night and hang out and, you know, just watch movies or talk or just socialize with each other. So this is what we're doing, and we're really enjoying that work. The talks do not really focus on any particular topic. It's about the crop, about the children's study, the health of elderly people, all kinds of things. Yet, we really enjoyed it. A sudden rainfall stopped the conversation, but it provides us a chance to experience another side to the life of rural people. Trời mà mưa này thì buổi tối nhà bây giờ mình có làm gì không hả chú? Mưa, nếu mà mưa cho tạnh mưa xong nói đi bắt ếch, đi xoay ếch chơi cá. Không đi bắt ếch được nếu có mưa. Để cho nó tạnh, ngớt mưa thì đi. Mưa thì không đi được. Nhưng mà trong lúc mưa thì cũng buồn chứ nhỉ? Thì thôi đi, mưa thì ở đâu cũng thế thôi. Tôi ở trong nhà đây. Cân nặng. Thế thì phải thử rồi. Phải thử. Rồi có nhiều ếch ở đây không? Ở đây thì mùa này thì nó cũng ít ếch, nhưng mà mình cố gắng mà xoay thì cũng được, cái đồng bãi này cũng tương đối là có nhiều ếch đấy. Ếch thì thường nó sẽ có ở những chỗ nào hả chú? Ếch thường nó có ở ria đường với ria những chỗ cỏ mọc này, để nó ếch hay mưa xong nó hay bò lên ria chỗ cỏ ria đường này nó tìm bạn. Vâng, tìm bạn ạ. Now one very special tool that we are using is, besides the net, of course, is the flashlights. Now you might be thinking that we use the flashlights just to see where the frogs are, but this actually has a very unique function, which is when you shine these lights at the eyes of a frog, then those frogs would just freeze for like a few seconds, so that during that time you can, you know, come close to it and then use the net to grab it. So theoretically it sounds pretty simple. Let's see how we can actually put it into work. It was wet, it was dark. We didn't want to go out there because we were afraid that we might, you know, step into a snake or something, which would be dangerous. So we decided to go back and join the more experienced guys, and we wanted to see how they do it. Bắt ếch thì vui nhưng mà bắt ếch ngứa quá. Rồi, còn đi bắt tiếp nữa không? Có, bắt thêm con nhá. nữa. Cho Matthew bắt. Rồi. Ok. Matthew bắt nhá. Vô đi chụp vào. Lại. Lật lên. Cho mày bắt vào sỏi đắt.
As I try to catch the frog with net, it makes an attempt to escape. My friends tell me to catch the frog using my hands. I hesitate at first but eventually grab it. Bận rồi, bây giờ có thể về nhà. This is the first time ever that I've tasted frog. French people eat frog too, but I had never tried it before. Frank serves us with a delicious dish of frog with lemongrass and chili. The great meal is my reward after a hard working day. Matthew ơi, thế hôm nay một ngày làm nông dân ở Việt Nam rồi, hôm qua đã làm rồi, thế hôm nay Matthew cảm thấy như thế nào? Rất mệt mà rất thú vị. Người nông dân rất chăm chỉ và rất vui. Well, Matthew and I have had a great time being here in the rural areas of Vietnam. Now, we have a chance to enjoy being a farmer for one whole day. And now, before we head back, we're even considering coming back here and try being a farmer for another week. But that's the end of this edition of Vietnam Discovery. Do join us next week, though, for another adventure. Thank you, take care, and goodbye for now. Bye.